Mây giật cường ngang Aqua mà kéo như mây cây. Để coi thử kéo đó. Xạ vặt cho vặt cơ mà. Đấy, khách nói là kéo to. Aqua AQD Q750. Rồi bắt đầu vặt. Ui giời. Giặt mà như kiểu thằng chả bằng ngừa chạy ấy. Ôi trời, nó nhảy thôi. Ở đây không nhảy được. Ui, thạo hết trên vật kéo. Gây chân bá rồi. Bí theo này có hướng. Bí thì đừng ngon. Gầy cả hai càng. Nhà này ông vẫn chặt nhiều lắm. Có chỉ đây một này. Thùng thì vẫn còn tẹt chứ phải ăn hết rồi. Bể chút mà tụi em phe hắn ăn cho. Quàng như mây cây. Chứ mình nghe ba ấy nói cá rá chống trôm đó. Đào lương con cháu á. Ok, bây giờ bỏ thay càng mới vào, càng chỉnh hạng đấy. Ok. Rồi ok. Càng
Đẹp. Đấy. Lanh canh ra. Lắp thùng. Lắp hai nửa thùng lại với nhau. Bước xịt. Xịt không phải nước chảy nữa. Rồi, ok. Tiếp tục là cho vào thùng. Sau một thời gian vật lộn thì vẫn đem được vô. Ok luôn. Rồi. Đấy, giờ được kéo nữa không? Đẹp luôn. Để lắp nụn phuộc nụn vào. Rồi, đứng yên. Ok, một. Cái thứ hai. Phuộc thứ hai. Ôi trời. Rồi, ok. Ok. Đây là ông xạ. Xạ. Ok. Một tơ kẹo xạ.
Ok. Rắc suy đột này. Một sợi. Một sợi mát. Sợi thứ hai. Đây là rắc cầm biển nước nóng. Xong rắc mát này, mát motor này, motor này. Motor. Ok. Motor là mát. Mát đây thì ok. Là đây, đây là pháo ấp lực 1 2 3. Ôi giời. Rồi, ốc, một ốc, hai ốc. Rồi, đây cù roa, dây mẩy đấy. Ok, lắp vào. Ok, để cù roa đã vào. Cân tâm. Lắp cho chuẩn, không nên chạy được hai vừa rớt đi. Rồi ok. Rồi. Rồi đến phần hộp đựng bột giặt với bó mạch. Rồi, giờ đến lắp mặt. Lắp mặt vào.
Đây, ấm đây. Chưa cầm ấm luôn. Đó, hắn bắt đầu là cái tiếng này hắn đúng cái nắng, như pháo hoa ăn đồ rồi đó. Đây lắp bó vào. Đắt lắm, một sợi bá chục nghìn, một sợi nữa bá chục nghìn, một sợi da như thế này nữa. Đấy. Đó. 4 6 7 ok. Lắp khoa cửa đâu. Ôi cha. Kẹt à. Đấy. Chưa? Rồi, ok. Bắt vịt vào. Răng. Cho sợi dây vào. Ok. Cho vào. Ngon. Chảy được hay không? Vắt. Rồi ok, vặt rồi. Ốc bạc nữa. Rồi, tăng tua. Cơm à. Rồi ok, ngon. Rồi. Rồi. Ok.